chào bà. Mày về lấy vợ không về à? Mà nhà con ở trong không về rồi. Cái gì nó dám cử mày ra? Con thích ra đi cầm. Mà nó có cho mày đi đâu mà mày đi? Thích đi, con thích đi được. Thế về thì chỉnh nhau. Nếu mẹ nó đã đéo cho đi giờ còn đàn ông con trai đổ mê tín. Vợ nó đéo tín đi chơi thì mình đi mê tín. Gọi làm cái gì con thằng Trung? Thôi đi về đi không vợ mày nó chửi. Xin bà đây. Thế về rồi nó mặt nó như là này bánh đa nướng rồi các cụ xin làm thế nào? Không, nhà con bảo thơ cứ hôm qua nhà con bảo. Mày về ngay tùy hôm mày đi là nó không bằng lòng. Hôm qua nhà con bảo thì cứ ở lại. Tao không biết nhưng hôm bắt đầu mày từ Vũng Tàu mày về là tao với cả ấy, thằng Trung với cả cái Mận, mày biết cái Mận không? Vâng, là mẹ con ạ. À, đấy, mày có biết thằng Trung không? Bố con ạ. Là con của tao. Tao thấy vợ mày nó bảo đi cái gì, vớ vẩn, đi cái gì? Mặt nó như cái bánh đa nướng nó xịt ra, không khác gì như là người sắp sửa, con trâu nó sắp sửa nó tủi đau nó chết. Thế nên là tao thấy mày cố mày đi về rồi mày chết. Rồi các khu nhà tao cũng không được, ê Hải Hậu Lăng Đình nhà tao rồi cũng mày ăn no cái đấy thì tao chế. Tao sợ vợ mày lắm. Bà nội lên gặp mày. Bà cụ lợi gì? Nói là bà đề thăm. Bà đẻ ra bố. Đẻ ra thằng Trung. Đẻ ra ông ấy. Này nghe bà nói là. Này nghe bà nói là mày phải bảo đấy em ơi, anh đã gặp được bà lợi anh rồi. Alo. Tao cho chặt đấy. Có vậy đứa nào đấy? Thế mày là vợ thằng Kiên thì tao chả biết rằng mày là vợ thằng Kiên. Nhưng mà thì tao hỏi mày một câu nè. Thế mày lấy hôm mà cháu tao bây giờ bố nó chết rồi chúng mày vào Vũng Tàu làm ăn. Bây giờ xa xứ quê nhà. Thế bây giờ bố nó chết rồi, mẹ nó chết rồi, anh em mỗi người một phận một phước. Mày ngẫm đi hai vợ chồng mày trước đây vào Nam có cái gì? Bữa ăn chẳng có bát uống gì không? Bây giờ các cụ ủng hộ cho, bố mẹ mày cũng chết ủng hộ cho. Bây giờ con cái mày làm ăn phát đạt. Nếu mà mày đi, cháu tao đi ra ngoài Bắc rồi tìm các cụ mà mày cứ sưng lên thế hả cháu đâu? Đi nhưng mà không vui vẻ. Thế cái máy cái to đâu rồi không luôn bấm. Máy con hư rồi. Cái máy này để teo. Cái máy to thì mày giấu đi đâu rồi. Thế còn đây về nhà về cửa thì là bây giờ đây nó đường xã xa xôi xong bắt đầu đi. Mà mày đi không vẻ. Tao vừa nói rồi nếu vợ chồng không vui vẻ thì đừng nên đi. Đi rồi mà phải vui vẻ. Còn đây chấp nhận cho chồng đi thì phải vui vẻ. Thì tao vào tao còn đậu cho con mày để học hành người tao còn no cho các cháu chứ. Hôm đấy đầu tiên đi mày có vui vẻ đâu. Hôm qua mới gọi điện là ấy chồng mày bảo chưa được thì mày bảo như thôi ở lại. Chứ còn hôm đấy đầu tiên đi là mặt mày nặng như là đá đeo với cháu dâu à. Thế mày ngẫm đi, hai vợ chồng mày hai bàn tay trắng bây giờ được như thế này là ở ai? Thế con này mày đi làm gì? Con đi để đấy gọi mẹ về mẹ Đây bà. Tao đẻ ra thằng Trung. Vâng ạ con bà con với hai chị em cùng con bà. Thế bây giờ đây các cháu, bây giờ chồng cháu bây giờ mày tính thế nào thằng Kiên đây? Mày lấy thấy cháu tao có ngoan không? Đâu hỏi mày cháu tao có ngoan, thằng Kiên nó có ngoan không? Thế mày lấy nó mày có thấy sướng không? Bây giờ tao có nói với cháu thế này. Thuận vợ thuận chồng các cháu hãy đi tìm. Còn nếu không thuận vợ thuận chồng thì tốt nhất là các cháu không nên đi tìm. Đi tìm thì phải vui vẻ. Thì
vé vui chứ không phải là đi tìm các cụ xong nào mặt cứ vênh lên như bánh đa nước là các cụ không bao giờ chấp nhận đâu. Cái thứ hai là các cụ thà không gặp các cháu còn hơn gặp các cháu mà khó thì không sung sướng gì. Con thích nghe chưa? Mà mày đi lấy chồng rồi mày vào đêm gì? Thì con thì đi với cậu này, hai chị em muốn nguyện vọng của con muốn đi để gặp với cụ này. Ôi giời, không bao bổ gì thì con ít lại. Mà đây cụ nhà con ít lên là tao cũng phải cố tao chen lên để tao chiến đấu. Bây giờ đây tao có nói cho cháu dâu thế này, con cái chúng mày bây giờ cái kinh tế điều kiện không có, nhà mình thì cũng túng chứ cũng không phải là giàu sang phú quý gì giàu cam. Đến bây giờ các cụ độ cho các cháu có bát ăn bát đẻ, kinh tế các cháu điều kiện các cháu có thì sau này các cháu ăn, chứ cụ có ăn được đâu. Thế đợt này cụ đang tính là về đợt này cho cháu Thủy xuống đây chơi với các cụ. Đấy cả không thì cho cháu ơi ít xuống đây ở cũng được. Xin cụ đi. Cụ nói rằng con khổ nhất nên cụ phải thương con ở trên này, cho con làm ăn để còn hai cháu nữa, hai thằng con trai chưa vợ đi cả. Con nhà mày lấy vợ kể con nhà mày liên quan gì tới đó? Đã liên quan thì cụ nhà mày có trách nhiệm. Còn bây giờ đây tao chỉ biết tao lo cho. Ê, cho cháu đâu thôi. Con mày có muốn tao đổ cho con cái nhà mày không hả Duyên ơi? Con muốn lắm là cái cụ sao là cháu đi ở tính tỉnh. Nó chơi bờ nhang nước lắm. Thế lên ăn nhậu con không nói được lòng cháu. Sao mày vợ chồng mày không dạy hư? Thì bây giờ nó tính tình nó như kiểu là nó điên nói lung tung giờ thì đâu Trước đó có thế đâu. và chứ nó không phải. Thế dạo này thằng ấy Duy nó không đi chơi nữa à? Giờ nó không đi chơi nữa. Chưa có đi chơi. Và Bây giờ nó chán đi chơi rồi. Bây giờ con thấy nó khùng chưa? và nó khổ. Nó khùng lằng chưa? Cho mày chết. Thì con muốn giảm cho con xin. Cháu dâu ơi, mày nghe rõ chưa? Thế bây giờ thằng Duy nhà mày nó khùng chưa? Nhưng mà vợ chồng mày có biết nguyên nhân tại sao nó khùng không? Em đây không thằng Duy đâu rồi? Cháu đang ở quê. Đợt này thằng Duy thế nào? Nó mấy thằng Toàn về rồi, tao biết. Thế nhưng mà đây đợt này có cho mỗi thằng Duy ra thôi à? Thì có hai bố con nó ra thôi, chứ có ai ra nữa đâu. Còn hôm nay đến đây là tao gặp cô cháu gái, cô X, X6 chết rồi, còn chị X thôi. Thế nên là về bây giờ đấy con nhà mày bây giờ cùng điên điên này. Ê, mày thấy có chán không? Còn đâu cụ mới chỉ, vì mày có tín đâu. Thương cái gì? Thương cái xương của chẳng còn. Bây giờ về nhà về cửa thương cái gì mà thương? Bây giờ tao còn lâu tao mới đậu cho mày. Bây giờ tao có nói cho mày nghe, giờ tao có để cho con mày khùng giá âm dần dần xem là con mày sẽ ra sao, rồi xem mày có đau khổ không. Bây giờ về nhà về cửa tao có nói cho mày nghe nhé, kể cả là những cái số điện thoại của bọn trẻ con nhà mày. Đừng có nghĩ là các cụ không biết. Ngày nào các cụ điều khiển qua điện thoại. Về cái điện thoại của con nhà mày thằng Duy ấy, là cái số của nó có phải cái số 0979555116 không? Vâng. Tao vẫn điều khiển trên điện thoại. Tao sẽ làm cho nó quậy phá bao giờ mày tín gì thôi.
Thế mày có nghe lời các cụ đâu mà mày tao phải cho con mày nghe, đúng không các cụ? Mày có nghe chúng tao đâu mà tao phải nghe chúng mày. Xin các cụ. Mày chỉ được biết cái lợi của mày thôi à? Bây giờ đây mày ngẫm đi. Bây giờ đây con cái cháu chắc là vốn tài sản quý giá nhất cuộc đời chúng ta. Bây giờ mày mà ấy cũng có mày chỉ biết đeo cái thận mày. Thế mày biết thận mày thì việc của mày. Mày có biết cái thờ UI không? Dây à? Mày đánh vần cho cụ xem nào. Thủy à? Đúng. Thủy nhà nào mày biết không? Hôm nào tao cho mày về quê. Mà mày về quê đi đúng không? Cô được xui đậu vậy. Con người yêu cũ của mày đợt này nó chồng nó tuổi mày sang mày yêu. Thế nên là tao có nói với cháu dâu này, mình muốn được các cụ phù hộ cho thì bản thân mình phải thay đổi hoàn toàn. Mình không thay đổi thì làm sao mà các cụ phải trách nhiệm gì ở bên với các cháu. Hiểu chưa? Bây giờ cháu không có tâm, cháu không tín tâm. Bây giờ cháu đòi các cụ cho các cháu ấy hoa quả tươi tốt ở đâu ra? Bây giờ kể cả đây giờ đi, cháu từ trước đến nay ta không thấy cháu bao giờ tín, mà không bao giờ cháu tin. Để cháu bảo trên là hết thì thôi, đi đâu tao phải dạy con là mày nghe lời bố mẹ à? Mày còn chả nghe các cụ thì làm sao mà các cụ phải cho con này nghe mày? Mày nghe rõ gì chưa? Sai rồi thì tha cho em nó rồi cho con nó đổi. Đấy việc của nó. Tao nói mày bây giờ để cho em dâu mày tự giác ngộ. Còn không bây giờ của cái cụ ấy cho. Bây giờ cụ không lấy đi làm gì. Nhà cửa trong trứng tàu cũng chẳng lấy đi làm gì. Nhưng cụ sẽ huấn luyện cho con nó quậy phá lung tung. Có một thời gian cụ còn ấy vào, cụ còn ấy kệ để cho con mày đi chơi. Mày có nhớ cái vụ đi chơi không? Mày có nhớ cái vụ mất tiền không? Cụ sẽ làm cho con khổ hơn thế mà chưa thôi. Còn cháu gái đi lấy chồng rồi. Mày biết cái chuyện gì? Mày có lo được cho nhà cụ không mà mày lớn? Ở con ít kia. Đã chứ bố con nhà ít cháu. Con có xin cụ thì cụ có điều gì có sai sót thì cụ bảo con. Bây giờ lấy vợ lấy chồng dù sống ở đâu cũng thế. Thế bây giờ nhà mày là người Bắc hay là mày người Nam? À, mày là người Hải Hậu à? Thế mày không là người Vũng Tàu à? Thế sao này thờ với cả thủ công ở bếp thế? Không, mấy nhà con có rồi. Ở đây vào Lam nhà mày thắp hương nữa, thỉnh thoảng mày thắp hương xuống bếp để làm cái gì? Không, nhà con có gì bếp bỏ. Không là bát hương nhưng mà đây thắp hương. Hương gì bếp? Mày hỏi vợ mày đi. Con có thắp hương gì bếp bao giờ? Mày hỏi vợ mày đi. Mày về mày hỏi tình yêu tình ngủ của mày đi. Thế nên là bây giờ đấy người Bắc theo đúng người Bắc. Mày miền Nam kệ người ta thắp đến nhang hay thắp đến gì kệ người ta. Mình là người Bắc mình phải theo đúng người Bắc thì mình mới làm ăn phát đạt được. Mà đây là một phải tín tâm. Các cụ ở xa bây giờ tận từ Hải Hậu Nam Định vào trong miền Nam đâu có phải là gần. Vào đến tận Vũng Tàu người chúng mày đi một đoạn đường rất chi là dài. Thế nên là vào trong đấy mà ấy, vợ mày thì không tín tâm, không có tâm có đức gì cả, mà cũng không bao giờ ở đây ấy nọ kia. Hôm mày về mày thấy vợ mày mặc quá cái áo đá đeo không? Vâng. Hả? Mày trả lời cho tao đi. Có. Thế nên là các cụ ơi, hãy đẩy đây là các cụ phục hộ cho con nhà mày. Đó thì nhà con có sai thì con xin các cụ Mà tao hỏi vợ mày có bao giờ quan tâm đến nhà tao không? Quan tâm đến các cháu, các chắc tao ở quê hay các chị, các em không? Mày cứ làm mày làm chồng mà thì tự mày trả lời được. Nếu bên ngoài nhà nó có việc gì ót cái là nó lo ngay. Nó gửi tiền phải đâu ngay. Thế còn bên nội nhà mình đấy mày biết thừa rồi mày ở bên đó rồi mày biết.
xin tao có Thế nên là tao không thể hộ được đâu, kệ con nhà mày đi. Kệ cho nó cháu phá phách khủng khiếp. Hôm nọ nó cũng đến đây nhưng tao có thèm gặp đâu mà. con đơn xin con có gì sẽ nói thì con xin về. Đàn ông ấy không bao giờ nuông chiều vợ. Là một, tao đối xử với nhà ngoại nhà mày tốt, mày cũng phải đối xử với tao ra tốt. Thì mới có gọi là vợ chồng nhá. Chứ chỉ biết một vết thủng này mày đâm quay giống cô đi cái điện thoại giống con ấy. là cụ cho lộc, cụ sẽ đòi được lộc. Tao không cho cháu vàng bạc cho quý trước mặt cháu, nhưng tao cho kinh tế rồi tao là ăn may mắn. Tao không lấy lại được của mày thì tao lại giúp được cho con cái thì chúng mày quậy phá, thế là tao lấy lại. Tao có đơn xin của Chêu, bao giờ mà vợ mày thay đổi thì tao thích. tao về thì gì thì bảo con để con bảo con. Có chắc là nghe về là nó biết được rồi. Hiếp gì? Tao nói là vợ mày biết cái tính tình của vợ mày mày phải biết rồi. Vợ mày chả bao giờ tôn trọng dỗ Tết cũng thế. Chả bao giờ bảo chồng là ê có trách nhiệm gửi tiền về quê thắp hương ông bà. Bây giờ con cái mình lớn rồi gửi về. Vợ mày đã bao giờ gửi về chưa? Mày làm chồng mày nghe gì ra? Tao nói đúng hay tao nói sai? Thế vợ mày đã bao giờ gọi điện về hỏi thăm các chị các em nhà tao chưa? Tao nói đúng hay là tao sai? Đấy là cũng là các chị của con đấy. Các anh các chị của con đấy. Thế nên là đời đâu người ta bảo rồi, anh dê dòng được cây khế chua, anh phải ăn cây khế chua. Anh dòng cây khế ngọt, chắc chắn người ta sẽ ở cây khế ngọt. Chứ đừng dòng khế chua rồi ăn cây khế ngọt được. Rồi chứ cháu trai, mày lấy vợ mày phải chấp nhận thôi. Thì con nhà con nó sai sót thì Nó sai rất nhiều chứ không phải bây giờ thì thì cô sai. chỉ bảo con về con nói với nhà con. Thế từ trước mày đã bảo lúc đó chưa? Bây giờ con xin con về. Xin cụ đây tới thì nó nghe cụ nói điện thoại là từ tiêm rồi thì phải tha cho em nó, cho con nó độ tính được biết thì con là Đấy việc của nhà mày. Còn tao nhà mày con hai đứa trở lấy được vợ kìa. Đời nhà mày đây. Việc nhà mày chữa đang lỗi mình bạch này còn mắc cọc con rêu. Còn thằng này đây cũng chưa phục hồi cho con nhà mày phải đâu. Con xin cho cháu Cho nó tỉnh táo và cho nó không khùng điên nữa, và cho vợ trẻ cho con là ấy để nó đỡ quậy phá con nữa, để con làm con ăn. Chứ con bây giờ tôi thấy cháu nó quậy phá nó khùng điên con khổ lắm. Tao làm con xin con này đứa nào nghe đấy, cái nhà con mới mua thì đứa nào nghe đấy, cụ cho con hỏi đứa cái nào nhà nghe đấy con này. cái con hỏi cụ là cái nhà con mới mua về có được Nhà mày mới mua thì kệ nhà mày. thì mua xem con ở nhà đấy Quà mày đâu? quà con này Quà mày ấy là quà của cháu gái tao. quà cậu ấy ạ. Đây à, tình quá nhỉ. Thế nhưng mà đấy, mày thấy khổ tâm không có tiền của con quậy phá có khổ tâm không? và con khổ Thế tiền nhiều thì là đi cho nhà vợ yêu. Mày biết tiền đấy quay về nhà vợ mày cũng biết cái vụ ấy à? cho con xin có gì con về con bảo con Trước đây chả bảo được, bây giờ bảo được. nó bây giờ thì nhà con sợ Nghe để nó Sợ gì? Nó mà sợ rồi. Giờ nên mày bao nhiêu năm nay tao chưa thấy bao giờ là nó sợ gia đình. Mà tao thấy nó chưa bao giờ tôn trọng cuộc sống nhà mày. Mà chưa bao giờ nó tôn trọng đến bố mày, đến mẹ mày, cho đến ông bà dưới xuống tận. Nó sợ cái việc gì? bây Thế giờ, nên là tao cứ hành con nhà mày thôi. bây giờ nhà con biết rồi thì con nhà Mà con- tao không hành một mình thằng Duy đâu. Rồi tao hành một tí. con xin Thằng Duy tao cứ hành cho đến khoảng chục năm nữa, xong bắt đầu tao lại tiếp tục lại đứa khác thay thế. con xin con có gì sai sót con về. Mà vợ cháu ấy lâu lâu không thấy về quê. Quê năm ngoái Tết vừa rồi Tết vừa rồi thì con về Về là về khác nó về là đó à?
nó ngủ bên nhà đó. Bên Nhà đó. vâng. Mày lên cổng nó cũng không trình. Đồ đạc các thứ từ Sài Gòn đi ra là từ Vũng Tàu ra là đi về thẳng nhà ngoại. Ngủ nhà nó. Nó có về là nó bảo nó ngủ nhà nó không? Có. Cháu gái có biết không? Con ở ngoài Đấy mày là người sống mà mày còn chả biết chứ chứng tỏ là các cụ trình đọc cái quả. Thế nên là đợt này ta bàn với bố cháu rồi, không ai làm được mà một mình bà quyết định. Bà cho các con tổng giống được thì bà cũng sẽ phạt các con với cháu bà được. Con xin. Bà không phạt ngay bây giờ đâu, nhưng bà sẽ phạt đi. Một vài năm nữa bà phạt và phạt nhiều các thứ nữa. Con xin. Bao giờ vợ mày biết đây, chắp tay biết có tâm lúc ấy tinh sản về rồi. Bây giờ nhà con biết rồi. Bây giờ nói không ai là thay đổi được một phát là thay ngay. Mà là phải từ từ theo tháng này. Mày thấy ông bên số thằng Duy tao còn biết. Nhớ chưa con? Chứ đừng là thấy không phải là không biết. Con xin. Thế lên là đây, dẹp cái gì? Mày chả dẹp được vợ mày thì thôi tao chịu. Thế lên người ta bảo rồi, đội vợ lên đầu thì trường sinh bất lão. Đây, đội vợ lên đầu thượng họ suốt lắm. Thế nên là cháu dâu ơi cháu dâu còn lâu mới phù hộ, nhớ đời cháu dâu. Mang tiền mang của nhà ngoại con mau, nhà lộ chẳng thứ cần đi làm gì, giờ hành cho chết con mày không. Vợ chồng bao khỏi suốt đời ông lo tha cho thì nó Bây giờ nhà con biết rồi thì con làm cái này phải do vợ cháu quyết định, chứ không thể làm một giấc một chiều các cụ tin vợ cháu được. Bây giờ cái gì thì cái cũng có đáp án dài. Còn nếu không là các cụ mà vợ cháu về bên nào nhà nội nhà mình đi về, nhà mình thắp hương ông bà ông phải bảo bên nội đi, rồi sang bên ngoại gọi là ê nhớ các cậu các mợ thì sang bên ngoại cũng được, chơi thôi chứ đừng có ở. Nó này về nhà ngoại nó ngủ. Vừa năm ngoái theo dõi lắm. Thế nên là chúng tao bây giờ đang đòi lộc nhà mày đấy. con xin rồi. Nói Mày xem nó còn nói không? Để cho chị mẹ lâu rồi đó. Đấy, cụ vẫn đang nói đấy. Con đừng nói cụ đừng giận, mày nó đây em không xin cụ đi. Mày xong lại em được. Đây mày nói đi. Tao hỏi mày có bao giờ mày tôn trọng nhà tao thì từ chúng tao biết. Mày có tôn trọng bên đằng lộ nhà tao đâu mà kêu với ca. Mày có bao giờ mày biết là sai của mày đâu. Lúc nào mày cũng nhận phần đúng của mày. Ngay như mày năm ngoái mày về, mày còn ngủ bên nhà ngoại nhà mày, chứ mày không thể ngủ đằng lộ nhà cụ. Thế đắc đằng lộ nhà cụ là toàn gai à? Bây giờ nhà cụ bây giờ mày về, bên đây mày dọn dẹp sạch sẽ đi, mày ở đây với các cụ một tối. Mà đến nhà là nhà của chúng mày các cụ cho, chứ có phải là các cụ mang đi được đâu. Bây giờ nhà đừng có nghĩ nào cái nhà ấy cũng là nhà. Bây giờ mày ê hàng 5 giờ mày ê 2-3-5 mới lại về, hàng 5 giờ mới lại về, chứ có phải về liên tục được đâu. Về dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ cho các cụ, xong là đây ở đây thắp lên nhang cho các cụ ở đây. Người ta ở trong miền Nam rồi cứ cho chúng mày ở đây, có phải ở ngày nào chúng mày ở đâu rồi chúng mày lại về. Bây giờ chúng mày về thì chúng mày bảo đi đâu thì đi cũng không bằng cái nhà của các cụ nhà để lại cho chúng tôi. Bây giờ chúng mày về đây mày sợ là đấy nặng, mày lại sợ là hôi, mày lại về bên ngoại nhà mày ở. Thế là các cụ chúng tao hôm đấy nè, tất cả ông bà lội rồi bố mày rồi mọi người bảo hôm nay nó về thì chúng ta phải phù hộ cho nó để cho nó ở đấy. Nhưng mày có ở không? Mà nhà này tao bây giờ để cả 5 giờ không có người đây trông non dọn dẹp, mà tao chỉ cần là chúng mày về ở cái nhà của các cụ một hôm, các cụ cũng sướng về các cụ. Thế đấy có phải nhà mày không? Con xin. Nhà con sai thì con
Còn bây giờ tao có nói mày có thắp hương ngàn lần mà các cụ cũng không quan tâm tâm đâu. Bởi vì là nhà cụ có, đất của cụ có. Bây giờ các cháu về dọn dẹp đi, kể cả đây không có quạt, sang hàng xóm mượn cái quạt về ngủ ở đây. Nhà mình có bà, có phải các cụ. Bây giờ đây để vắng tanh nhà không người ở thì các cháu ở đi sợ cái gì? Nhà của chúng mày chứ nhà của ai? Nhà của tổ tiên đấy, chứ ai ở mà sợ. Con năm nay về thì sang nhà ngoại mà ở lớp. Con xin phụ thì bao giờ là con biết rồi. Kể cả mày. Còn không bây giờ đây chúng tao chết rồi, chúng tao không ăn được rồi sao? Nhưng chúng tao sẽ theo dõi, chúng tao sẽ phạt con cái chúng mày mới là người đau khổ. Lấy số điện thoại của con nhà mày thằng Châu Phi tao còn đọc quanh vách kìa. Chứ đừng nghĩ là ê, các cụ không đọc được cái số của các con nhà mày đâu. Thế nên là tao không cần thằng Phong nhà mày. Thích thì nhích nha, nhưng mà cũng không bao giờ đậu cho đâu nha. Tôi lại còn tin tưởng với các cụ đâu nha. Xin các cụ đi này, còn xin cụ đi. À, tao không chấp chúng mày, thế tao không bảo chúng mày. Thế bây giờ chúng mày làm con làm cháu, tao không mắng chúng mày thì tao mắng người ngoài à? Xin các cụ đi, cụ tha. Tao mắng người ngoài để cho người ta ỉa vào mặt các cụ à? Có phải các cụ? Mắng làm sao được, kể cả cháu gái tao đi lấy chồng tao cũng không thể mắng được. Bây giờ nó sang gia đình nhà người ta rồi, nó sang bên nhà ông Phin rồi, nhà ông Chém bà Phin rồi, nó lấy thằng Sáu rồi, tao cũng không thể mắng được nó. Có vậy đó cô. Mày làm dâu con mà cái nhà chúng ta vẫn ở quê vẫn còn đấy. Mày nhìn rõ chưa? Thế nên là bây giờ đây tao không độ cho đâu. Đây mày muốn vợ chồng mày muốn làm cái gì thì mày làm. Còn đây chúng mày tài, chúng mày giỏi, tự chúng mày giải quyết, tự chúng mày làm ăn đi. Còn bây giờ đây tao cứ hành đấy, tao đã bảo rồi tao hành thằng này à, ít nhất phải 35. Sau đó tao lại hành tiếp. Còn mày để còn thách đỡ cụ con ơi xem biết số của thằng Phong. Mày bảo cụ ơi cái cụ tỉnh đây và cụ điện cho cháu Phong của con ấy. Mày thách đố còn khẩn tao à? Thế tao đọc cái số này xem có 7 số của đứa nào nhá. 78794678330 của đứa nào. Lớn mẹ chồng mày là thông minh đọc đi. Xin cụ đi thôi. 78794678330. Mày có đọc được không? Một số của đứa nào không? Các cụ nổi điên đấy. Mày trả lời cho tao xem nào con điên. Số đấy vừa đọc phải đọc ngược lại nữa nào. 0387649787. Cái số của Phong à? Tao đọc ngược không bao giờ chúng mày thua. Để cả số của con như mày, chúng tao đọc ngược là không bao giờ thuộc được. Có phải ngất bộ? Chúng mày chỉ đọc xuôi của Phong nhà mày thôi. Còn đọc ngược hơi khó đấy. Đấy bây giờ cụ lại bấm cho thằng Phong đây này. Đấy. Xem là có đúng số của Phong nhà mày không? 3876497 đấy. Còn đọc ngược lại là 787. Nhà mày có đọc được cứt. Alo có phải Phong không cháu? Mày xem là có phải thằng Phong nhà cháu mày không? Cứ thế vào tay bảo nghe. Phong ơi nghe cụ nên cụ. Có phải Phong không? Phong à. Cụ nên thì nói với cụ à. Sao lại hành nó ông này? Cháu toàn biết nhà. Thế nên là bây giờ đây thằng Phong cứ nghe là cụ thì là mẹ cháu là cũng hay không bao giờ nên các cụ sâu xa đâu. Thế nên là bây giờ cụ rất buồn mẹ cháu. Mà còn kể cả cái số điện thoại của mẹ cháu là các cụ có chắn mắt các cụ cũng đọc được. Cái số của mẹ mày là 9523975690. Đọc xuôi là 0965793793. Ê 793259.
Đúng số vợ. Nhà này ông đọc ngược, đọc xuôi, đọc ngược. Nó không đọc được đâu. Thế nên là đây các cụ nói cho các con nghe nè. Số điện thoại cũng không quan trọng, mà quan trọng là tính đức con người. Phong ơi, thì đợt này đi cháu xem thế nào là cháu có cái về gì là quê gì là đi sang đây hè cháu có về quê với cụ không? Cái bằng gì thôi. Thế còn hôm nay đợt này cụ thấy tình hình là đấy bây giờ thằng Toàn đấy nó đang dẫn lên thằng Duy về quê. Thế thôi các cháu cứ yên tâm được ủng hộ nhá. Thế còn đây là sau này cụ sẽ ủng hộ cho cháu đâu cái gì như nào. Đây thằng Duy. Cháu này cháu Thế cứ biết hết là 30 chưa phải là Tết. Thế còn đây thôi. Đó, cụ bảo này. Bây giờ đây cụ bấm vào cái số là 0979555116. Số đây có phải số ông Duy không? Đấy, mình thấy các cụ chị nào. Thôi nhá, tạm biệt chắc. Đấy, chết đây nè. Siêu. Thế còn đây mày ngừng mày. Bây giờ số của vợ mày bây giờ chỉ cần bấm cái này, mình sao chết là bấm cái này là chuyển sang số vợ mày. Đấy, là ta bấm theo số. Mỗi một cái gõ là một cái số. Đây là một cái gõ đầu, nhạc thì là cái 0. Cái sau thì là cái 9. Cái mạch nữa thì cái 6. Cái mạch nữa là 5. 5 rồi 7, 9 đây. Thế nào? Bây giờ chị tính thế nào? xin cụ đi. Tao mà bây giờ tao mà vào tao phạt đi cả thằng Phong nhà mày thi đại học tao làm cho đổ như đổ ngã được còn chết nước. Con xin cụ lên. Này, không nói đâu. Thôi. Bao giờ tao phải thấy vợ mày thật tâm. Còn đợt này mày về mày sang bên nhà ngoại. Tao có nhà đấy. Tao có cái nhà đấy, nhà tao nhà hoang đấy, chứ mày không ở đấy. Có đúng không cháu? Cụ không cần có, mà cụ không cần lên nâng cao cố đẩy. Cần là cần cái tim của chúng mày. Thì con có lòng thành con mấy.